Năm màn đối đầu đáng chờ đợi nhất trận Việt Nam vs Malaysia. Trận đấu Việt Nam vs Malaysia chính là trận chung kết của bảng B AFF Cup 2022. Dưới đây là năm màn đối đầu đáng chờ đợi nhất ở trận đấu này. 1. Nguyễn Tiến Linh vs Dominic Tan. Nguyễn Tiến Linh vẫn là tiền đạo số 1 trong đội hình đội tuyển Việt Nam của huấn luyện viên Park Hang-seo. Sau 32 lần ra sân cho đội tuyển quốc gia, cầu thủ sinh năm 1997 đã có được 13 bàn thắng. Anh cũng vừa lập công trong chiến thắng 6-0 trước đội tuyển Lào ở trận ra quân AFF Cup 2022. Người có nhiệm vụ ngăn chặn Tiến Linh sẽ là trung vệ Dominic Tan. Anh cũng sinh năm 1997 và đã có 12 lần ra sân cho đội tuyển Malaysia. Trung vệ có chiều cao 1m83 này sẽ là đối trọng đáng gờm với Tiến Linh. 2. Phan Văn Đức vs Saronesim. Văn Đức nhiều khả năng sẽ tiếp tục được đá chính trong trận đấu với Malaysia. Với khả năng di chuyển linh hoạt, sự nhiệt tình cùng kỹ năng dứt điểm đa dạng, anh sẽ là mối nguy hiểm tiềm ẩn với hàng thủ của Hồ Malay. Mọi hy vọng khóa chặt Văn Đức sẽ được đặt lên vai của Saronesim. Dù mới chỉ 23 tuổi nhưng anh đã là trụ cột nơi hàng thủ với chiều cao 1m78 cùng khả năng phán đoán và đánh chặn ấn tượng. 3. Hồ Tấn Tài vs Faisal Halim. Tấn Tài đang nổi lên là trụ cột không thể thay thế nơi hành lang cánh phải của đội tuyển Việt Nam. Anh có khả năng lên công về thủ ấn tượng và đặc biệt có duyên ghi bàn khi xâm nhập vòng cấm của đối thủ. Trong khi đó, Faisal Halim đang thi đấu ấn tượng bên hành lang cánh trái. Ở trận ra quân thắng Lào hay không, Halim đã lập một cú đúp đáng nhớ. 4. Đoàn Văn Hậu vs Safa Quirasit. Sau khi bình phục chấn thương, Văn Hậu đã nhanh chóng chiếm lại suất đá chính bên hành lang cánh trái của đội tuyển Việt Nam. Ở trận thắng Lào, anh đã có bàn thắng đầu tiên của anh cho đội tuyển quốc gia sau 25 lần ra sân. Đối đầu với Văn Hậu sẽ là Safa Quirasit, ngôi sao cực kỳ nguy hiểm của đội tuyển Malaysia ở bên cánh phải. Sau 48 lần ra sân cho Hồ Malay, Safa Quy đã có được 18 bàn thắng và là một trong những cầu thủ kỳ cựu nhất dù mới chỉ 25 tuổi. 5. Quế Ngọc Hải vs Sergio Aguero. Tiền đạo nhập tịch Sergio Aguero đang nổi lên là một mũi nhọn cực kỳ nguy hiểm trên hàng công của đội tuyển Malaysia. Chỉ sau 4 lần ra sân, anh đã có được bàn thắng đầu tiên kể từ sau khi nhập tịch. Nhiệm vụ ngăn chặn Aguero sẽ được giao cho trung vệ lão làng Quế Ngọc Hải. Dù đã 29 tuổi nhưng anh vẫn giữ được phong độ ổn định và là chốt chặn khó thay thế ở hàng thủ của đội tuyển Việt Nam. AFF Cup 2022, tuyển Việt Nam đại chiến Malaysia vì ngôi đầu. Tuyển Việt Nam sẽ có trận đấu bản lề với tuyển Malaysia ở lượt trận thứ 3 bảng B AFF Cup 2022. Trận đấu ở sân Mỹ Đình vào ngày 27 tháng 12 này sẽ quyết định trực tiếp tới ngôi đầu bảng. Đội tuyển Malaysia đang tạm đứng đầu bảng B với 6 điểm sau 2 chiến thắng trước Myanmar và Brunei. Trong khi đó, tuyển Việt Nam đứng nhì bảng sau trận thắng đậm Lào 6-0 nhưng đã ít hơn một trận. Sau những gì đã thể hiện trước tuyển Myanmar và Lào, đội quân của huấn luyện viên Kim Pan-gun dự báo có thể mang tới nhiều thử thách cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. So với trận ra quân gặp Myanmar, huấn luyện viên Kim Pan-gun thay tới 8 cầu thủ trong đội hình xuất phát khi đối đầu tuyển Lào ở lượt trận thứ 2. Huấn luyện viên người Hàn Quốc tỏ ra rất tự tin với chất lượng chiều sâu của những chú hổ vàng. Malaysia đã dễ dàng giành chiến thắng 5-0. Trận đấu đó, các học trò của huấn luyện viên Kim Pan-gun khiến tuyển Lào không thể kháng cự. Điều đó cho thấy chất lượng đồng đều của đội bóng này. So với đội hình tại AFF Cup 2020, huấn luyện viên Kim Pan-gun đã tiến hành một cuộc thay máu toàn diện với 17 trên 23 cầu thủ. Rất nhiều cầu thủ đến với giải lần này trước đó chưa chơi quá 10 trận cho đội tuyển quốc gia. Tuyển Malaysia cũng tiếp nhận một số nhân tố ngoại và cho thấy họ là một tập thể gắn kết và rất có sức cạnh tranh cúp vô địch. Nhiệm vụ của các cầu thủ Việt Nam là không dễ dàng, nhưng được thi đấu trên sân nhà là lợi thế lớn để các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo hoàn thành mục tiêu đã đề ra. Nếu có thêm 3 điểm trên sân Mỹ Đình lần này, đoàn quân của huấn luyện viên Kim Pan-gun sẽ giành vé vào bán kết sớm một vòng đấu. Trận đấu này rất quan trọng với thầy trò huấn luyện viên Park Hang sau khi Malaysia được xem là đối thủ cạnh tranh trực tiếp tấm vé đi tiếp với đội tuyển Việt Nam tại bảng B. Nếu giải quyết tốt trận đấu trên sân nhà, những chiến binh sao vàng có thể lấy ngôi đầu từ chính tay đối thủ. Hơn nữa, các đối thủ tiếp theo như Myanmar hay Singapore khó lòng có thể cản bước Hùng Dũng và đồng đội. Khi ấy, đội tuyển Việt Nam còn có quyền nghe ngóng và lựa chọn đối thủ ở vòng bán kết. Nhìn vào lịch sử đối đầu, lợi thế đang nằm về phía thầy trò học viên Park Hang-seo trước khi trận đấu này diễn ra. Xét về lịch sử đối đầu giữa hai đội bóng, tuyển Việt Nam đang nắm lợi thế lớn. Dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo, các chiến binh sao vàng chưa từng để thua Malaysia ở mọi cấp độ kể từ khi dẫn dắt các đội tuyển Việt Nam năm 2017. Đây chính là điểm tựa cho tuyển Việt Nam trước dịp tái ngộ Hồ Malay tại AFF Cup 2022. Trong 6 lần đối đầu kể từ AFF Cup 2018, đội tuyển Việt Nam thắng 5 trận và hòa 1 trận, một con số khá ấn tượng. Trong lần đối đầu nhau phan nhất tại vòng bảng AFF Cup 2020, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo giành chiến thắng cách biệt 3-0. Đáng chú ý, ở kỳ AFF Cup 2018, tuyển Malaysia chính là đối thủ của thầy trò Park Hang-seo trong trận chung kết. Tuyển Việt Nam đã vượt qua Malaysia sau 2 lượt trận với tỷ số 3-2 để có lần thứ 2 đăng quang tại giải vô địch Đông Nam Á. Thành tích đối đầu vượt trội trước đội tuyển Malaysia dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo giúp đội tuyển Việt Nam có được sự tự tin cao nhất trước khi bước vào trận bản lề này.
Tuy nhiên, mọi con số thống kê chỉ để tham khảo và nhiệm vụ của đội tuyển Việt Nam lần này là không dễ dàng. Bởi đến với giải năm nay, tuyển Malaysia rất quyết tâm và cũng đang có được sự hưng phấn sau chiến thắng áp đảo 5-0 trước đội tuyển Lào ở lượt đấu trước. Tuy nhiên, việc được thi đấu trên sân nhà Mỹ Đình là lợi thế lớn tuyển Việt Nam hoàn thành mục tiêu đã đề ra. Ông Kim Pan Gong 53 tuổi người Hàn Quốc mới nhậm chức huấn luyện viên tuyển Malaysia từ đầu năm 2022. Tính đến trước khi làm khách của Việt Nam, chiến lược gia này đã cùng Malaysia chơi 14 trận, trong đó thắng 10, hòa 2 và thua 2. Đây là màn đấu trí thú vị giữa hai chiến lược gia người Hàn Quốc Kim Pan Gong và Park Hang-seo. Ông Kim Pan Gong cũng là huấn luyện viên người Hàn Quốc thứ 3 dẫn dắt các đội tuyển Đông Nam Á, sau hai đồng hương đang nắm tuyển Việt Nam và Indonesia. Trong thời gian qua, đội tuyển Malaysia có sự tiến bộ đáng ghi nhận dưới thời huấn luyện viên Kim Pan Gong. Họ đã giành vé tham dự ASEAN Cup 2023 và vượt qua đội tuyển Thái Lan ở King Cup. Trong cuộc đấu trí với đồng hương Kim Pan Gong, huấn luyện viên Park Hang-seo cần giải bài toán Faisal Halim để giúp Việt Nam chiến thắng và lấy ngôi đầu bảng B. Tiền đạo được mệnh danh là Cristiano Ronaldo của bóng đá Malaysia là một trong những cầu thủ quan trọng nhất của đội bóng này trong hành trình chinh phục AFF. Cầu thủ sinh năm 1998 có thể chơi tốt cả hai chân và sở hữu những cú sút chân phải rất uy lực. Halim lập cú đúp trong trận thắng Lào. Trong trận mở màn trên sân Myanmar, tiền đạo nhỏ con này ghi bàn duy nhất bằng cú sút chân phải sau pha phản công nhanh. Halim chơi rất hiệu quả ở hành lang trái. Đồng thời, trong hệ thống ba tiền đạo, anh được hoạt động rất tự do. Riêng trong nhiệm kỳ huấn luyện viên Kim Pan Gong, tiền đạo này đóng góp nhiều bàn thắng nhất cho Hổ Vàng với 8 bàn thắng sau 11 trận đấu. Bên cạnh đó, Halim còn có 3 pha kiến tạo cho đồng đội lập công. Trận đấu đáng chú ý giữa tuyển Việt Nam với tuyển Malaysia trên sân vận động Mỹ Đình sẽ diễn ra lúc 19 giờ 30 ngày 27 tháng 12. Tuyển Việt Nam đấu Malaysia, đi trước một bước. Tuyển Việt Nam đặt mục tiêu chiến thắng trước Malaysia, nhưng muốn hiện thực hóa điều đó, huấn luyện viên Park Hang-seo cần sự thận trọng nhất định. Malaysia đã khác. Hai chiến thắng liên tiếp ở AFF Cup 2022 của Malaysia rõ ràng không phải là điều gì quá hiển hách, bởi các đối thủ mà đội bóng này vừa gặp thực tế vẫn dưới cơ so với đội bóng của huấn luyện viên Kim Pan Gong. Tuy nhiên, điều giới chuyên môn nhận thấy rõ nhất về Malaysia dưới thời ông thầy người Hàn Quốc và phải e ngại cho tuyển Việt Nam nằm ở những khác biệt mới mẻ so với trước đây. Khác biệt đầu tiên của Malaysia là sự đa dạng trong tấn công. Đội bóng của ông Kim Pan Gong chơi tốt trong các pha tấn công biên, nguy hiểm ở những tình huống đánh vào trung lộ hơn rất nhiều so với trước. Khả năng chuyển đổi trạng thái từ phòng ngự sang tấn công nhanh cũng tốt hơn rất nhiều nhờ vào các pha bóng dài hoặc chéo sân. Đây là lý do Malaysia không phải là đội tạo ra số đường chuyền quá nhiều nhưng hiệu quả khá cao như đã thấy trong hai trận ra quân. Huấn luyện viên Park Hang-seo cần thận trọng. Trên thực tế, dù nhập tịch khá nhiều nhưng so với tuyển Việt Nam dường như chất lượng cầu thủ của Malaysia là không bằng, nên cơ hội chiến thắng ở trận đấu diễn ra lúc 19 giờ 30 phút tối nay trên sân Mỹ Đình đang nghiêng về thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Lý thuyết là như thế, còn thực chiến lại khác. Bất chấp thuyền trưởng người Hàn Quốc tuyên bố đã có thông tin đầy đủ về Malaysia để cùng tuyển Việt Nam giữ trọn 3 điểm trên sân nhà. Điều cần huấn luyện viên Park Hang-seo phải thận trọng vẫn nằm ở khả năng tấn công của Malaysia khi đội bóng mà người đồng hương Kim Pan Gong dẫn dắt thực sự nguy hiểm ở các tình huống xuống biên, đánh thẳng vào nách các cầu thủ chạy cánh và trung vệ. Chất lượng các đường tạt bóng, căng ngang vào trong của Malaysia là tương đối tốt, chưa kể khả năng dứt điểm ban đầu khá ổn nên trận đấu tới đủ khiến hàng thủ tuyển Việt Nam phải chơi tập trung cao nhất. Malaysia khác biệt hơn nhưng chẳng có nghĩa hoàn hảo khi đội bóng này gặp vấn đề trong khả năng tổ chức phòng ngự. Và đó là cơ sở để tuyển Việt Nam cần tận dụng tối đa cơ hội thay vì phung phí như trước kia. Đối thủ có những thay đổi lớn về chuyên môn và quan trọng nhất dường như còn nhiều quân bài tẩy, nên có lẽ ông Park cần bắt đầu với sự thận trọng, an toàn trước khi đưa ra đòn quyết định và mang về chiến thắng cho tuyển Việt Nam. Malaysia, sự căng thẳng của thầy Park. Vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12, tuyển Việt Nam sẽ đối đầu Malaysia trong khuôn khổ bảng B tại AFF Cup 2022. Đây là trận đấu mà huấn luyện viên Park Hang-seo và các học trò đang chiếm những lợi thế nhất định. Ngay trước trận đấu ra quân với tuyển Lào, huấn luyện viên Park Hang-seo đã thừa nhận rằng ông luôn căng thẳng ở những trận đấu đầu tiên. Điều đó chỉ được giải tỏa sau khi tuyển Việt Nam giành chiến thắng 6-0, đấy cũng là trận đấu mà tuyển Việt Nam đã thể hiện sự cởi mở. Nên nhớ, đó mới chỉ là trận đấu gặp Lào. Với các đối thủ mạnh hơn, áp lực sẽ còn gia tăng. Tuyển Việt Nam bước vào trận đấu thứ 2 tại AFF Cup 2022 với cuộc tiếp đón Malaysia trên sân nhà. Đây được xem là trận đấu ảnh hưởng lớn đến tấm vé đi tiếp cũng như thứ hạng bảng B. Huấn luyện viên Park Hang-seo và các học trò có lợi thế hơn đối thủ khi được nghỉ 5 ngày và đá sân nhà. Trong khi đó, chuyến làm khách của Malaysia tại Mỹ Đình là trận đấu thứ 3 của họ trong vòng một tuần. Bên cạnh đó, tuyển Malaysia còn gặp khó khăn trong điều kiện thời tiết bất lợi tại Hà Nội. Dù huấn luyện viên Kim Pan Gong đã trấn an các cầu thủ, thời tiết ở Hà Nội lạnh hơn đáng kể so với ở Kuala Lumpur, nhưng tôi nghĩ cũng không ảnh hưởng nhiều đến khâu chuẩn bị. Malaysia đang rất tự tin và sẵn sàng ra sân. Trong những lần đối đầu của tuyển Việt Nam với Malaysia dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo đều có kết quả tốt với 5 trận thắng,
một trận hòa. Tuy nhiên, điều này cũng chỉ coi là yếu tố tham khảo. Chính huấn luyện viên Park Hang-seo cũng phần nào ý thức được điều này khi đưa ra những phân tích khá chi tiết đối thủ. Ở hai lượt đầu, đội tuyển Malaysia đá với Myanmar và Lào với đội hình khác nhau. Quả thực, tôi không biết đâu là đội hình chính của Malaysia. Có lẽ họ sẽ đá đội hình đã dùng trận gặp Myanmar. Ở trận Lào, họ thay 8 cầu thủ, trong đó có cả thủ môn. Họ chỉ giữ lại cầu thủ Nazim, Halim và Rashid, còn lại thay hết. Tuy nhiên, cũng có thể những cầu thủ đá tốt ở trận gặp Lào trước đó sẽ thi đấu trong trận đấu tới đây. Lối chơi của Malaysia đã có sự thay đổi, cầu thủ có tinh thần chiến đấu tốt. Vấn đề của các đội bóng không phải là sơ đồ, bởi đội hình còn phụ thuộc vào con người, phải sắp xếp và bố trí để phát huy năng lực, đặc tính của từng cầu thủ. Đội hình chỉ là khái niệm để giải quyết vấn đề số lượng con người ở từng tình huống trên sân xem chênh lệch ra sao. Cầu thủ Malaysia lên biên nhanh, sức chiến đấu tốt, đẩy nhanh, truyền trực diện vào cầu môn. Huấn luyện viên Park Hang-seo phát biểu trước trận, tuyển Việt Nam đang có sự tự tin, thậm chí là được đánh giá cao hơn đối thủ. Thế nhưng, tất cả các thông số trước trận đấu chỉ có tính chất tham khảo. Thực tế cho thấy, những vấn đề được diễn ra sẽ không nằm trong tính toán. Nên nhớ rằng, sân nhà chưa chắc còn là yếu tố lợi thế của tuyển Việt Nam. Huấn luyện viên Park Hang-seo đã yêu cầu các cầu thủ thay đinh giày sau buổi tập làm quen sân. Mặt sân có thực sự đủ tiêu chuẩn hay không thì bản thân các cầu thủ cảm nhận rõ nhất. Dù trước trận đấu, Tổng cục Thể dục Thể thao đã khẳng định cỏ sân Mỹ Đình đủ tiêu chuẩn về mặt chất lượng. Đó là còn chưa kể, lượng khán giả cũng chưa chắc đã lấp kín sân Mỹ Đình khi lượng vé bán ra vẫn còn nhiều. Điều này cũng phần nào ảnh hưởng đến tâm lý các cầu thủ khi được đá trên sân nhà, nhưng lại không nhận được sự ủng hộ tuyệt đối từ khán giả trên sân Mỹ Đình. Chỉ ra vài điểm để thấy, yếu tố lợi thế chỉ xuất hiện trên lý thuyết và thống kê. Tất cả chỉ được đánh giá chính xác nhất. Tuyển Việt Nam hướng đến mục tiêu giành 3 điểm trên sân nhà. Đây là nhiệm vụ không hề dễ dàng trong bối cảnh mà tuyển Việt Nam vẫn cần có những màn thể hiện thuyết phục hơn trận đấu ra quân gặp Lào. Huấn luyện viên Park Hang-seo có thể tự giảm bớt căng thẳng bằng một đội hình và lối chơi an toàn như ông vẫn từng làm ở những chiến thắng trước đó. Cuộc đối đầu giữa những huấn luyện viên người Hàn Quốc trên băng ghế huấn luyện hứa hẹn một trận đấu đáng chờ đợi.